Welcome to my channel. Chào mừng quý vị và các bạn đã đến với kênh của Tiến Vlog. Hôm nay Tiến Vlog cảm thấy rất là vui và vô cùng hạnh phúc khi được gặp lại tất cả mọi người. Lâu rồi thì Tiến Vlog không chia sẻ với các bạn chủ đề hành trình đi tìm sức khỏe của Tiến Vlog. Và để tiếp tục với chủ đề này, ngày hôm nay Tiến lại tiếp tục gửi đến các bạn chủ đề về sức khỏe. Và trước khi bắt đầu đi vào nội dung chính, các bạn đừng quên cho Tiến một like, một bình luận, một chia sẻ, một đăng ký kênh của Tiến Vlog để ủng hộ giúp mình nhé. Cảm ơn mọi người rất là nhiều. Trên tay phải của Tiến đang cầm đó là những đồng tiền mà Tiến có được. Và trên tay trái của Tiến đó là một vị thuốc mà Tiến đang sử dụng hàng ngày. Tại sao Tiến lại đưa hai thứ này ra? Bởi vì đó chính là nội dung của video ngày hôm nay mà Tiến muốn chia sẻ đến các bạn. Đó là tiền nhiều có mang lại hạnh phúc hay không? Tiền bạc rất là quan trọng đối với chúng ta. Nó là điều kiện cần để các bạn đạt được những thành công khác nhau. Tuy nhiên, nếu các bạn xem tiền bạc là điều kiện đủ để các bạn đạt được thành công thì suy nghĩ đó sẽ làm cho các bạn sống một cuộc đời vô nghĩa. Vậy thì tại sao Tiến lại nói như vậy? Bây giờ chúng ta cùng đi vào nội dung chính. Tiến lấy một ví dụ. Các bạn nếu như là người thường xuyên đọc báo và theo dõi tin tức thì các bạn có thể biết được một vụ ly hôn mà kéo dài suốt mấy năm nay của một cặp vợ chồng nổi tiếng của một tập đoàn lớn. Thì hai vợ chồng đó trong quá trình giải quyết ly hôn đã tranh cãi suốt một thời gian dài về vấn đề là tiền bạc. Và đến nỗi người chồng phải thốt lên một câu nói rằng tiền nhiều để làm gì? Và nó đã trở thành một hot trend trong suốt một thời gian dài. Và chắc hẳn các bạn cũng biết người đó là ai đúng không ạ? Và Tiến không muốn nhắc tên tới người đó. Tiếp theo là một vụ án mà Tiến đọc được ở trên báo cách đây khoảng mấy ngày. Đó là một vụ xử án về việc người anh trai truy sát cả gia đình người em gái, dẫn đến hậu quả là hai người chết và một người bị thương. Và nguyên nhân là vì người em gái nợ tiền của người anh trai với số tiền hơn 3 tỷ đồng. Nhưng ví dụ Tiến vừa nêu ra nó chỉ là một câu chuyện nhỏ trong số hàng triệu câu chuyện xảy ra hàng ngày trong cuộc sống của chúng ta mà bất kỳ ai cũng gặp phải và có thể nhìn thấy ngay tại cuộc sống đời thường của chính bản thân mình. Qua những ví dụ mà Tiến vừa chia sẻ, để Tiến nói lên một điều rằng nhiều tiền không có nghĩa là bạn được hạnh phúc và bạn đạt được thành công. Đối với những người giàu có và họ thực sự hạnh phúc thì họ thường chia sẻ rằng người khôn ngoan xem tiền bạc như là một phương tiện, còn người không khôn ngoan thì lại xem tiền bạc như là một mục đích sống của cuộc đời họ. Vậy thì bản chất của sự thành công là gì? Tất cả mọi người chúng ta sống ở trên đời này đều hướng đến hai từ, đó là hạnh phúc. Tuy nhiên, mỗi người có một quan điểm về hạnh phúc khác nhau. Tiền bạc không phải là hạnh phúc, nó chỉ là một phương tiện để chúng ta tìm đến con đường hạnh phúc của chính bản thân mình. Và mỗi người đều có một mục đích, một lựa chọn để tìm đến con đường hạnh phúc của chính bản thân mình. Vậy, thực sự mục đích kiếm tiền của bạn là gì? Còn với quan điểm của chính bản thân Tiến, hạnh phúc đó chính là sự thành công về sức khỏe. Có một câu nói mà Tiến cực kỳ tâm đắc, đó là câu nói chính sức khỏe mới là sự giàu có thực sự, chứ không phải là tiền bạc. Khi bạn đau đớn, bạn tuyệt vọng về sức khỏe của mình thì lúc đó bạn mới thực sự cảm nhận được rằng hạnh phúc thực sự của bạn là gì. Đó chính là có một sức khỏe. Mục đích của bạn kiếm tiền để làm gì? Để bạn có một số tiền tiết kiệm để bạn có thể đảm bảo vấn đề về sức khỏe cho mình, hoặc là
bạn để tiết kiệm để khi về già bạn có những đồng tiền để bạn chi tiêu. Tuy nhiên, nếu không may ở một độ tuổi đang còn trẻ, các bạn không còn có được sức khỏe như mình mong muốn, vậy thì những đồng tiền đó có giúp ích được gì cho bạn hay không? Tiến lấy ví dụ ngay như chính bản thân Tiến thôi. Ở độ tuổi khoảng tầm 25-26 tuổi, lúc đó ngoài công việc mà Tiến đi làm ở công ty về, thì ở nhà Tiến còn làm thêm công việc, đó là kiếm tiền online. Và ở cái thời đó, cái hình thức kiếm tiền online nó không phổ biến như bây giờ, nhưng mà Tiến đã mày mò học hỏi và Tiến đã kiếm tiền online từ cái thời điểm đó. Tức là lúc đó khoảng tầm năm 2010 gì đấy, thì lúc đó là hình thức kiếm tiền online của Tiến là Tiến làm gò captcha này, tức là hình thức mà bây giờ ví dụ như các bạn đăng nhập vào các trang web mà nó có các mã captcha, rồi các bạn nó bắt mình xác nhận lại để mình không xác nhận là mình không phải là người máy đấy, thì hồi đó Tiến tham gia cái hình thức là gõ captcha đó để mình kiếm tiền. Và cái hình thức đó thì làm rất là mệt, tức là mình phải gõ lại những cái dòng chữ mà nó xuất hiện ở trên cái bàn phím máy tính đó, rồi mình gõ lại, và cái số tiền mình kiếm được rất là ít. Tuy nhiên mà góp rõ thì thành bảo, thì mỗi tháng Tiến cũng kiếm được tầm khoảng 2 triệu. Tuy nhiên thì mình phải bỏ ra rất là nhiều thời gian và công sức cho mình. Hầu như sau cái giờ làm ở công ty về á, là Tiến lại làm cái đó và Tiến thức tới 1-2 giờ sáng Tiến làm, thì như vậy Tiến mới đem lại thu nhập cho mình. Và ngoài cái công việc của các chat đó, thì sau này Tiến lại chuyển ra làm offer, rồi làm YouTube, rồi làm web. Nói chung là Tiến tham gia rất nhiều hình thức kiếm tiền trên mạng, và Tiến phải đầu tư về công sức, về thời gian rất là nhiều. Và chính vì vậy mà nó ảnh hưởng tới sức khỏe của Tiến rất là nhiều. Và đến tận bây giờ, khi mà Tiến mang cái căn bệnh ở trong mình bây giờ á, thì Tiến mới hiểu được rằng cái giá trị của đồng tiền nó mang lại cho sức khỏe của mình rất là ít. Tại vì khi mình có sức khỏe, mình có thể làm được tất cả mọi việc mình mong muốn. Nhưng khi mình không có sức khỏe, mình không làm được gì các bạn ạ. Bao nhiêu dự định, bao nhiêu kế hoạch của mình muốn thực hiện, nhưng không có sức khỏe, bạn đâu có thể làm được, đúng không mọi người? Tiến lấy ví dụ như bây giờ chẳng hạn, Tiến sống, Tiến làm việc, Tiến kiếm tiền, và những đồng tiền Tiến kiếm được cũng đầu tư vào hết cho sức khỏe của mình. Hàng tháng mình phải chi tiền ra để đi đến bệnh viện, để mình lấy thuốc, mình điều trị bệnh của mình. Và những đồng tiền đó cuối cùng mình cũng đâu giữ được đâu các bạn, cũng phải trả hết tất tật để tìm lại sức khỏe cho mình, mà không biết bao giờ mình mới lấy lại được sức khỏe như ngày xưa. Và cái thứ hai đó là thành công về mặt tinh thần. Các bạn có bao giờ các bạn tự hỏi rằng những người giàu có tinh thần họ có được thoải mái hay không? Đến không biết những người giàu có người ta sẽ như thế nào, tại vì bản thân mình không có tiền. Tuy nhiên Tiến là một người không có tiền, nhưng Tiến lại được thoải mái về tinh thần. Sau những giờ làm việc vất vả, mình cày cuốc, mình kiếm tiền, và tối về khi mình đặt mình vào giấc ngủ, mình có thể thanh thản đầu óc để mình được một giấc ngủ ngon, và tiếp thêm năng lượng để ngày mai mình lại tiếp tục đi kiếm tiền. Vậy thì không có tiền nó cũng là một hạnh phúc. Mình có được một cuộc sống thanh thản, không bị áp lực, không bị stress. Còn những người ta nhiều tiền, người ta luôn tìm mọi cách để làm như thế nào đồng tiền nó sinh sôi nảy nở ra. Vậy thì họ có thực sự hạnh phúc hay không? Các bạn hãy cho mình biết ý kiến nhé. Và thứ ba đó là thành công về nghề nghiệp. Các bạn có một công việc ổn định, các bạn có một nguồn thu nhập cao từ cái công việc của mình. Tuy nhiên nếu như công việc đó nó đầy rẫy áp lực mà bạn lại không hề đam mê nó, vậy thì các bạn có thực sự hạnh phúc với công việc của mình đang lựa chọn hay không?
Nếu như các bạn cảm thấy hạnh phúc thì đó chính là thành công. Tuy nhiên, nếu như nó không mang lại hạnh phúc cho các bạn thì đó chính là một sự thất bại. Dù cái công việc đó mang lại cái thu nhập cực kỳ cao cho bạn, nhưng mà đầu óc của bạn luôn luôn phải chịu những áp lực, chịu những stress. Đi làm các bạn cảm thấy không có động lực, không muốn tới. Vậy thì bạn có thực sự hạnh phúc hay không? Còn như Tiến có một công việc bình thường, Tiến có một thu nhập bình thường, nhưng Tiến có niềm đam mê và Tiến cảm thấy mình hạnh phúc với công việc đó. Như vậy, đó chính là sự thành công của chính bản thân Tiến. Và một vấn đề nữa, đó chính là thành công về mặt tình cảm. Tình cảm ở đây Tiến nói về nhiều phương diện khác nhau. Ví dụ như tình cảm gia đình, tình cảm anh em, tình cảm bạn bè, tình cảm đồng nghiệp. Thì nếu như bạn là một người có thật sự rất là nhiều tiền, nhiều vô kể, nhưng bạn sống cô độc một mình, bạn không có bất kỳ một mối quan hệ nào ở bên ngoài, không có mối liên kết, không có mối quan hệ với người thân, bạn sống một cuộc đời cô độc. Vậy thì những đồng tiền bạn làm ra, bạn có thực sự cảm thấy mình hạnh phúc hay không? Còn như chính bản thân Tiến không có tiền, nhưng Tiến cảm thấy mình rất là hạnh phúc. Bởi vì sao? Tiến có gia đình, có bố mẹ luôn yêu thương mình hết mình, có những người anh em luôn quan tâm, hỏi thăm, động viên mình để mình có thêm niềm tin, có thêm nghị lực để Tiến tiếp tục chiến đấu với cái căn bệnh mà không may Tiến mắc phải. Hoặc là những người bạn bè, những người đồng nghiệp ở cùng công ty của mình, họ luôn quan tâm, họ luôn giúp đỡ. Có thể họ sẽ giúp đỡ cho mình về mặt vật chất, về mặt tinh thần. Và nói thật là Tiến đã nhận được rất nhiều sự trợ giúp từ gia đình, anh em, bạn bè, đồng nghiệp, những người bà con hàng xóm. Người ta mỗi người họ cho mình một ít tiền để mình có thể có thêm nguồn kinh phí, để mình có tiền mình điều trị bệnh. Và đó cũng chính là một sự may mắn đối với bản thân Tiến, bởi vì Tiến nhận được sự yêu thương, sự quan tâm từ tất cả mọi người. Và tận sâu trong đáy lòng của mình, Tiến vẫn luôn cảm ơn tất cả những người đã luôn động viên, giúp đỡ Tiến trong suốt thời gian vừa qua. Và Tiến vẫn chưa thể nào báo đáp được. Tuy nhiên, Tiến sẽ cố gắng nỗ lực hết mình để Tiến chiến đấu lại với căn bệnh mà không may Tiến đang gặp phải. Để có được thành công và hạnh phúc lâu dài thì chắc chắn rằng ban đầu các bạn cần phải hy sinh, khổ cực để các bạn có được phương tiện ban đầu, đó chính là tiền bạc. Tuy nhiên, các bạn hãy luôn nhớ cho mình rằng trên con đường làm giàu của chính các bạn hãy luôn cân bằng giữa tiền bạc và hạnh phúc. Đừng bao giờ các bạn bán đi những thứ quan trọng của cuộc đời mình, chẳng hạn như là sức khỏe, bán đi lòng tự trọng của bản thân, đánh mất tình cảm anh em, gia đình, bạn bè, đồng nghiệp. Nếu như các bạn đánh mất những thứ đó thì tiền bạc nó cũng chỉ là một phương tiện vô hồn mà thôi. Chính vì vậy, thành công không có nghĩa là các bạn kiếm được thật nhiều tiền, mà thành công chính là bạn có được một cuộc đời hạnh phúc. Trên đây là một số quan điểm của Tiến về tiền bạc và hạnh phúc. Nếu các bạn xem video này thấy video hay, hữu ích và thú vị, các bạn đừng quên cho Tiến một like, một bình luận, một chia sẻ và một đăng ký kênh của Tiến Vlog để ủng hộ giúp mình nhé. Cảm ơn mọi người rất là nhiều. Và video ngày hôm nay Tiến xin phép được kết thúc tại đây. Hẹn gặp lại mọi người ở những video tiếp theo. Goodbye.